Hello, xin chào tất cả mọi người và hôm nay mình sẽ quay một clip anh em mình nha. Đừng quên quay lên là mình đã lên tâm trái đất luôn rồi. Bắt đầu chơi trời đất. Kỳ thần thiên địa ơi. Cay thật đấy chứ. Cộng 15 cộng 10 nhân 2 nhân 2 nhân 2 nhân 2 gì đây gì quá lag quá lag quá phải reset đây. Mình phải reset, hình như mình vừa thấy cái gì đó. Wow wow wow, trong 5 phút nữa giết được anh đấy, ngầu quá. Đây đây đây, như vậy cộng 13 cộng 8 trừ 3 đi cộng 9 nhân 4 quá nhiều. Đây 6 này cộng 4 trừ 3 cộng 3 cộng 4. Rồi đánh nào anh em. Wow, quá trời tiền. Ồ, 4 phút nữa nè. Tiếp thôi. Yeah. Wow. Chơi đi. No. Không người rồi. Đây, đây, tăng lên 8. Trừ 3. Nào, trừ 13 nhập. Cộng đây trừ 6 trừ lý đi, cộng 13 đi, trừ 7 nào, cộng 3 trừ 11 cộng bao nhiêu đấy, cộng 15 5 trừ 18 thôi. Anh em lên. Tắt nào. Được rồi, tắt lên được. Đấy không đủ anh em. Mình phải chơi lại. Cộng 4 cộng 3 nhân 7 đấy xong rồi cộng 4 này nhân 2 nè cộng 10 trừ 18 6 nào cộng 13 trừ 10 trừ 14 rồi cộng đây nào trừ 11 nào sao vẫn đồng. Còn 2 phút nữa là mình sẽ được anh nữa, cố lên nào.
nữa đấy mình thấy một x đã biết ngay rồi, đoán rồi. Nào, cày đi nha. Nào. Wow, không đập. Trời đất ơi. Anh em ơi, cố lên nào. Cái gì là trừ trừ 25 áo là lét lắm nghe trừ 6 rồi bắt đầu đánh nó ra, đánh nó cho ra, đánh reset luôn. Wow, được kìa, tái sinh. Mình gặp Diêu nè. Đi rồi. Cộng 4 nè. Cộng 4 trừ 3 cộng 3 1x5 cộng 5 trừ 15 cộng 7 trừ 5 trừ cộng 13 cộng 3 trừ 8 cộng 7 mình có thêm một skin của bác La Chu này. Wow, check refit. Are you still playing? Cũng phải áo. Đâu rồi review nữa. Cái gì đây? Reset. Các bạn nhớ bấm like và bấm subscribe để mình có thêm nhiều động lực và ra video nhiều hơn nha. Nha. Yêu bạn ta. Trừ 1 trừ 6 cộng 10 nha. Anh em xông lên. Yeah. Nó mất hàng đào rồi. Yeah. Và video của mình cũng đến đây thôi. Và tạm biệt các bạn. Và nhớ đăng ký và like để mình có nhiều động lực hơn nha. Nha. Nhớ nha, mình yêu các bạn nhiều lắm luôn. Luôn nha. Mình sẽ chơi tiếp nha. Wow, công nhận trò này hay thật. Để mình chơi tiếp.
Và tạm biệt các bạn luôn nha. Tạm biệt. Và cho mình chơi tiếp một tí nha. Thôi mình